một danh nhân triết học đã từng nói, thói quen thực sự là một loại sức mạnh vừa ngoan cường lại to lớn. Nó có thể làm chúa tể cuộc đời của con người. Cho nên, ai cũng cần phải thông qua giáo dục mà bồi dưỡng nên một loại thói quen tốt đẹp. Vì vậy, hãy ghi nhớ những lời khuyên về những nguyên tắc đối nhân xử thế sau đây để cả đời được lợi. Khiêm tốn có thể đem lại nhân duyên tốt đẹp. Người hiểu biết nông cạn, kiến thức không rộng, thường hay không khiêm tốn. Người có kiến thức rộng lớn, bản lĩnh nhất định là người khiêm tốn. Khiêm tốn có thể giúp bạn thi triển ra tài năng trên con đường sự nghiệp. Cho nên, trong cuộc sống, hãy ít bàn luận về những điều mình đắc được. Làm người nhất định phải học được cách cúi đầu thì mới trưởng thành được. Tuân thủ nghiêm ngặt tín nghĩa sẽ được ngàn vàng. Thường xuyên nói dối thì điều đạt được chính là cho dù có nói thật cũng không ai tin. Thành thật, thủ tín là cái gốc của làm người, đồng thời cũng là vũ khí sắc bén của mỗi người trong chúng ta. Lúc sống bình an phải nghĩ đến lúc gian nguy. Người xưa có câu, lo lắng nguy hiểm nên mới cầu an, lo lắng bị rớt lại nên mới có thể tiến lên. Cho nên biết trước được nguy cơ thì mới không ngừng tiến lên. Giữ thể diện cho người khác cũng chính là giữ thể diện cho mình. Một khi bạn làm mất thể diện của người khác thì cuối cùng người bị tổn hại cũng chính là bản thân mình. Cho nên cố gắng đừng bao giờ làm tổn thương lòng tự trọng của người khác. Đừng tùy tiện làm mất thể diện của người khác. Đừng vì việc nhỏ mà tức giận. Tính cách tốt là bộ trang phục tốt nhất trong các mối quan hệ với người khác. Cảm xúc phẫn nộ sẽ khiến bạn không thể làm tốt được việc gì. Hơn nữa, tức giận cũng chính là làm tổn hại đến bản thân. Cho nên, phải học được cách đừng tức giận. Làm người đừng dễ dàng bị tức giận. Độ lượng hơn người sẽ giúp thành tựu được đại nghiệp phi phàm. Người mà luôn khoan dung độ lượng với khuyết điểm sai lầm của người khác thì sẽ luôn thắng được lòng người, khiến mọi người luôn muốn ở gần. Xung quanh họ giống như có một loại từ trường hút người vậy. Khoan dung là cánh cửa lớn để dẫn đến thành công. Khoan dung là đại pháp bảo giúp thành lập được mối quan hệ tốt đẹp giữa người với người. Nó khiến con người trở thành một người có khí phách to lớn. Làm người tối kỵ là cao ngạo. Người luôn cao ngạo thì sẽ bị chính sự cao ngạo ấy hủy diệt. Sự cao ngạo sẽ khiến cho sự nghiệp của bạn khó mà phát triển được. Làm người đừng cuồng vọng cao ngạo, đó cũng chính là cấp cho mình một đường lui. Làm bất luận việc gì cũng phải để một đường lui. Làm việc gì cũng cần phải để cho mình một đường lui. Người độ lượng rộng rãi, có thể bao dung người khác, không nên làm gì nói gì cũng làm đến tận tuyệt cùng cực. Việc nhỏ không nhẫn thì sẽ loạn đại mưu. Từ xưa đến nay, người làm được việc lớn thì nhất định là người có tâm nhẫn nhịn. Có thể nhẫn nhịn người khác mới có thể có được cơ hội. Nhẫn là việc mà một người thường khó có thể làm được, nhưng người có thể nhẫn mới có thể thành tựu được việc mà người thường không thể làm được. Chịu thiệt là phúc. Phải có cho đi thì mới được nhận lại, có xả bỏ mới có đắc được. Làm người mà có thể chịu được một chút thiệt nhỏ thì sẽ đắc được những lợi ích lớn, cho nên phải có gan chịu thiệt. Nắm chắc điểm mấu chốt của nguyên tắc, đừng vì việc nhỏ mà hỏng việc lớn. Người quân tử biết thân biết phận, an phận thủ thường và chuẩn bị tốt tất cả, chờ đợi thời cơ mà thiên mệnh an bài. Người tiểu nhân luôn làm những việc mạo hiểm để đạt được những thứ không nên được. Đối với việc lớn mà muốn thành thì không thể hồ đồ. Muốn làm thành đại sự phải co được,
giãn được. Con người khi gặp tình thế khó khăn phải làm được, tạm thời lùi một bước, nếu không tất sẽ bị đổ xuống cho đến khi lúc diệt vong. Người có thể co được, giãn được thì khi giải quyết sự việc, giải quyết vấn đề mới được thông suốt, mới làm thành được sự nghiệp lớn. Học được từ chối, cự tuyệt. Miễn cưỡng đồng ý không bằng thẳng thắn, thành thật cự tuyệt. Làm người phải hiểu được rằng có rất nhiều việc phải biết cự tuyệt. Đối với người khác, đừng cầu toàn, trách cứ. Quá nghiêm khắc với người khác cũng là quá nghiêm khắc với bản thân mình. Phải có lòng khoan dung độ lượng và biết suy nghĩ cho người khác, bởi vì luôn trách cứ người khác sẽ khiến bạn tự cô lập bản thân, tứ bề khốn đốn. Làm người phải có lòng biết ơn. Người xưa dạy rằng, nhận được một ơn huệ nhỏ như giọt nước cũng phải báo đáp như dòng suối. Biết cảm ơn sẽ khiến trong lòng bạn tràn đầy tình yêu thương. Con người phải luôn mang trong mình lòng biết ơn. Mỗi người đều phải học được lòng biết ơn. Biết ơn trời đất, biết ơn cha mẹ, anh chị em, bạn bè, biết ơn vạn vật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu yêu mến ngôn tình, hãy nhớ like, share và subscribe kênh để theo dõi những video mới nhất của ngôn tình nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn